nay mình sẽ giới thiệu cư sĩ của mình. Đầu tiên là cư sĩ mặt cười, có 3 em, 3 loại nhỏ, loại vừa và loại lớn. Tiếp theo là cư sĩ bình sữa, em này thì khá là xinh, mình tự làm. Còn em cư sĩ mặt cười là mình mua nhỉ. Tiếp theo là em cư sĩ lớp mì. Ở lớp 6 ở đây mình có một cái hình. Tiếp theo là Chrissy gấu Guditama, bạn đồng cả lớp 6 các bạn thông cảm và còn rất là nhỏ. Tiếp theo là Chrissy bán dâu, em này khá là xinh. Tiếp theo nữa là Chrissy bánh nho, cái này là mình mua với cái chủ nhân của cái em Chrissy mặt cười. Tiếp theo là Chrissy lát bánh mì dâu, em này khá là xinh. Tiếp theo là Chrissy con sâu, em này thì có cái mắt ở đây nhưng mà mình đóng mặt nên chưa thấy rõ, để mình gửi cho các bạn xem. Đây. Và đây là cái chat của em ấy. Tiếp theo là em Chrissy bánh mì tương, em này có cái chat ở trong. Em này thì mình làm cái là ấm bọc lên hộ đi. Tiếp theo là em Chrissy bông bánh cam, em này là một em nhỏ và mình chưa thấy bạn nào làm cả. Các bạn thích làm thì các bạn có làm giống mình nhé. Tiếp theo là em Chrissy bánh gốc, mình chưa làm xong cái chat của em mà được. Tiếp theo là Chrissy pizza đủ màu, em này rất xinh. Tiếp theo là em Chrissy viên thuốc, đây em này cái là cũng rất nhỏ và rất là xinh. Tiếp theo là em Chrissy bánh bao panda. Tiếp theo nữa là Chrissy sốt sét tương, đây em này rất là nhỏ và mình cũng đã làm khác. Tiếp theo là em Chrissy con nắm đây, đây. Một em nhỏ và một em lớn. Tiếp theo là em Chrissy gốc khoác, đây mình cũng chưa thấy kênh nào có, các bạn làm thì các bạn làm nhé. Tiếp theo là em Chrissy bóng cuộn nhỏ, mình lười vẽ nên mình chưa làm xong được nữa. Nếu mà các bạn thấy video này hay, các bạn hãy like cho mình một cái và hãy đăng ký kênh mình. Các bạn hãy thông cảm cho mình, tại vì là mình nói cũng hơi nhỏ, tại vì đây là lần đầu tiên mình quay video. Các bạn hãy nhớ like cho mình nhé.